Có, em bỏ cờ bạc lâu rồi. Anh chờ cái lời của mày hứa coi như thế nào. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á còn dính tới cờ bạc nữa. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á cũng là em kết nghĩa của anh. Có, em bỏ cờ bạc lâu rồi. Anh chờ cái lời của mày hứa coi như thế nào. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á cũng là em kết nghĩa của anh. Cũng là em kết nghĩa của anh. Có, em bỏ cờ bạc lâu rồi. Anh chờ cái lời của mày hứa coi như thế nào. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á là dù sao nó cũng là em kết nghĩa của anh. Có, em bỏ cờ bạc lâu rồi. Anh chờ cái lời của mày hứa coi như thế nào. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á cũng là em kết nghĩa của anh. Có, em bỏ cờ bạc lâu rồi. Anh chờ cái lời của mày hứa coi như thế nào. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á cũng là em kết nghĩa của anh. Có, em bỏ cờ bạc lâu rồi. Anh chờ cái lời của mày hứa coi như thế nào. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á là dù sao nó cũng là em kết nghĩa của anh. Có, em bỏ cờ bạc lâu rồi. Anh chờ cái lời của mày hứa coi như thế nào. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á còn dính tới cờ bạc nữa. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á cũng là em kết nghĩa của anh. Có, em bỏ cờ bạc lâu rồi. Anh chờ cái lời của mày hứa coi như thế nào. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á. Anh nói cho mày biết, anh tội nghiệp con Phi á cũng là em kết nghĩa của anh. Nên khi mày hỏi mượn tiền, mày hứa khi trả nợ xong á mày không còn dính tới cờ bạc nữa. Bây giờ sao? Chừng nào mày trả? Mày đừng để anh phải nặng tay với mày nha. Anh thông cảm cho em đi, vài bữa nữa em có tiền em gửi cho anh. Em kẹt quá trời luôn á. Như vậy đó mà mày nói với anh là mày bỏ cờ bạc. Mà mày nói với anh là mày bỏ cờ bạc. Mà mày nói với anh là mày bỏ cờ bạc. Mà mày nói với anh là mày bỏ cờ bạc. Mà mày nói với anh là mày bỏ cờ bạc. Mà mày nói với anh là mày bỏ cờ bạc. Mà mày nói với anh là mày bỏ cờ bạc. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô.